Đúng 19 giờ tối nay là hết hạn 15 ngày của mẹ ở nhà tôi. Anh Thành không đến đón thì anh chị tự chịu trách nhiệm. Đừng có trách tôi vứt vali của mẹ ra đường. Nhà tôi không phải cái trạm trung chuyển, cũng không phải nơi chứa đồ quá hạn. Tiếng nói sắc lẹm của con dâu cả tên Vi vang lên ngay giữa phòng khách. Nó đập vào tai tôi đau điếng như một nhát dao khứa vào lòng giữa buổi chiều đông Hải Phòng buốt giá. Tôi ngồi lặng lẽ trên chiếc ghế mây ở góc phòng, tay vẫn mân mê tà áo lụa đã sờn. Các bạn nghe có sốc không? Có thấy nực cười không? Một người mẹ từng dành cả đời để chăm sóc hàng nghìn sinh mạng, giờ đây lại bị chính con dâu mình coi như một kiện hàng sắp hết hạn sử dụng, một thứ gánh nặng cần được tống khứ đúng kỳ hạn để dành nợ. Tôi tên Tâm, năm nay vừa tròn 75 tuổi. Trước khi về hưu, tôi từng là nữ hộ sinh trưởng của một bệnh viện phụ sản lớn nhất nhì đất Cảng. Cả cuộc đời tôi gắn liền với tiếng khóc chào đời, với những ca đỡ đẻ thức trắng đêm và cả những bài học về sự kiên nhẫn, chăm sóc con người. Tôi từng tự hào rằng đôi bàn tay mình đã đón hàng vạn đứa trẻ đến với thế giới này, từng vỗ về biết bao người mẹ trẻ trong cơn vượt cạn. Tôi hiểu rõ từng mạch máu, từng nhịp thở của một đứa trẻ sơ sinh. Thế nhưng có một thứ mạch máu mà tôi đã nhìn lầm, đó là mạch máu tình thâm trong chính cơ thể hai đứa con trai mình. Tôi đã dồn hết tâm huyết, chắt bóp từ những đồng lương trực đêm vất vả để nuôi lớn chúng, với niềm hy vọng giản đơn rằng lúc xế chiều mình sẽ được an hưởng tuổi già trong vòng tay con cháu. Tôi vẫn còn đủ tinh anh để nhìn thấy sự tính toán hiện rõ trên khuôn mặt của đứa con trai cả tên Cường và vợ nó là Vi. Chúng nó đang nhìn tôi không phải nhìn một người mẹ đã già yếu, mà nhìn một món nợ đã đến ngày phải bàn giao. Thằng Cường, đứa con tôi từng thức trắng bao đêm chườm đá, thay băng khi nó bị ngã rách đầu năm lên 6 tuổi. Giờ đây đứng khoanh tay, mắt nhìn chằm chằm vào chiếc đồng hồ treo tường, rồi tặc lưỡi bảo vợ. Thằng Thành nó bảo xe nó hỏng, chắc phải 8 giờ mới qua được. Có 1 tiếng đồng hồ chứ mấy, cô làm gì mà sồn sồn lên thế? Dẫu sao cũng là mẹ mình, cô nói thế, hàng xóm người ta nghe thấy lại cười cho cái mặt giáo viên của tôi. Còn Vì đứng bật dậy, chống nạnh vặc lại ngay. Giọng nó lanh lảnh như tiếng kim loại va vào nhau. 1 tiếng cũng không được, anh không nhớ bảng quy tắc và phân chia thời gian chúng ta đã ký trước mặt cả nhà à? Từ ngày 1 đến ngày 15 là trách nhiệm của nhà này, từ ngày 16 là của chú Thành. Đúng 19 giờ là phải thực hiện bàn giao để tôi còn dọn phòng. Em gái tôi ở dưới quê lên chơi, không thể để bà nằm vướng víu ở cái sofa này mãi được. Chỗ này là phòng khách, không phải cái trạm xá để chứa người già yếu. Tôi nghe tim mình thắt lại. 2 chữ vướng víu và quá hạn, nó chát chúa làm sao. Hóa ra trong mắt đứa con dâu mà ngày xưa chính tay tôi đi hỏi cưới, sắm sửa cho nó từ cái kiềng vàng đến bộ chăn ga, giờ tôi chỉ là một vật cản đường. Đau đớn hơn cả là sự im lặng bạc nhược của con trai tôi. Nó không hề bảo vệ mẹ bằng tình yêu, nó chỉ lo sợ cái sĩ diện hão huyền của một ông giáo viên cấp 3 bị đồng nghiệp cười chê. Nó coi tôi là một con số trong bảng phân công, một ca trực mà nó chỉ muốn nhanh chóng bàn giao cho người khác. Mọi chuyện bắt đầu từ 3 tháng trước, sau một trận tai biến nhẹ khiến sức khỏe tôi giảm sút, không còn đủ sức để tự chăm sóc bản thân trong căn nhà cũ ở phố Cầu Đất nữa. 2 đứa con trai tôi, thay vì bàn bạc xem đứa nào nuôi mẹ để mẹ được yên ổn, chúng lại họp gia đình như một buổi hội trần bệnh nhân. Chúng đem một tờ lịch ra và chia đôi mỗi tháng, mỗi đứa 15 ngày. Đúng ngày, đúng giờ là phải bàn giao mẹ như bàn giao một ca trực bệnh viện. Chúng lập ra một cái bảng quy tắc dài dằng dặc, ghi rõ ai lo tiền thuốc, ai lo cơm nước, ai lo giặt giũ. Mọi thứ được phân chia rạch ròi đến mức tàn nhẫn. Một người từng làm việc trong môi trường y tế nghiêm ngặt như tôi cũng phải dùng mình trước sự lạnh lùng của chính những đứa con mình dứt ruột đẻ ra. Tôi không dùng đất đai hay tài sản để mặc cả với chúng, vì tôi quan niệm nghề y cứu người bằng cái tâm thì dạy con cũng bằng cái đức, chứ không phải bằng tiền bạc. Căn nhà cũ ở quê tôi đã sớm âm thầm hiến tặng cho Hội Chữ Thập Đỏ từ lâu để làm nơi khám bệnh miễn phí.
Nhưng tôi có kèm theo một điều khoản pháp lý là mình được quyền ở và sử dụng căn nhà đó cho đến ngày cuối cùng của cuộc đời. Tôi chỉ giữ lại một khoản tiết kiệm nhỏ mà chúng chưa hề hay biết. Tôi làm vậy vì muốn thử lòng chúng, muốn xem khi người mẹ này không còn giá trị về vật chất, chúng sẽ đối xử với tôi ra sao. Và cái kết quả này thật sự khiến tôi tỉnh ngộ hoàn toàn. Tiếng chuông cửa vang lên cắt ngang bầu không khí căng thẳng đang bủa vây. Thằng Thành, đứa con út của tôi, và vợ nó là Hà bước vào. Hà nhìn thấy đống vali của tôi đã bị vứt sẵn ra ngay cửa ra vào thì bĩu môi, giọng đầy mỉa mai. Gớm, chị cả làm gì mà vội vàng thế? Mẹ chứ có phải là hàng thanh lý đâu mà chưa đến giờ đã tống ra cửa. Làm thế này là sai nguyên tắc chăm sóc rồi đấy nhé. Còn vì không vừa, vặc lại ngay. Cô đừng có mà đạo đức giả. Hôm 15 tháng trước, nhà cô chẳng mang mẹ sang nhà tôi từ lúc 5 giờ chiều là gì. Lúc đó ai bảo là bận đi tiệc nên phải gửi mẹ sớm. Tôi đã ghi vào sổ cả rồi, cô nợ tôi đúng 2 tiếng rưỡi đấy. Hôm nay tôi trả lại mẹ sớm thế này là quá sòng phẳng. Tôi đứng dậy, hai đầu gối hơi run nhưng lưng vẫn thẳng. Tôi nhìn hai đứa con trai, hai đứa con dâu đang dùng những quy tắc vô hồn để đong đếm công nuôi dưỡng mẹ mình. Thằng Thành gãi đầu, nhìn tôi rồi nói giọng ái ngại. Mẹ thông cảm, nhà con dạo này việc lù bù, vợ con nó cũng bận bịu cửa hàng cửa hiệu. Thôi mẹ chịu khó sang bên con 15 ngày, rồi đến cuối tháng anh Cường lại đón mẹ về. Cứ đúng lịch mà làm cho nó công bằng, không ai tị nạnh ai. Tôi mỉm cười, một nụ cười mà có lẽ chúng không bao giờ hiểu được ý nghĩa sâu xa phía sau. Tôi bảo, được, để mẹ đi. Các con bây giờ giỏi quá, phân chia ca trực cho mẹ còn chính xác hơn cả bệnh viện ngày xưa mẹ làm. Một nữ hộ sinh trường như mẹ cũng phải chào thua các con về khoản sòng phẳng này đấy. Chúng nó dìu tôi ra xe, thực chất là tống tôi vào ghế sau như một gánh nặng vừa được trút bỏ. Chiếc xe lăn bánh, tôi nhìn qua gương chiếu hậu, thấy vợ chồng thằng Cường đóng sầm cửa lại, thở phào nhẹ nhõm như vừa tống khứ được một ca bệnh khó chiều. Về đến nhà thằng Thành, nó chỉ cho tôi cái giường xếp đặt ở góc phòng kho, nơi nó vừa dọn dẹp qua loa. Còn Hà bảo tôi bằng giọng lạnh băng. Mẹ chịu khó ở đây, phòng khách dạo này nhà con chứa đầy hàng hóa bán qua mạng, không có lối đi. Mẹ ở đây cho yên tĩnh, với lại chỗ này gần nhà vệ sinh, tiện cho mẹ tự lo liệu lúc đêm hôm. Chúng con còn phải ngủ để mai còn đi làm. Yên tĩnh. Cái phòng kho đầy mùi ẩm múc và bụi bặm này là nơi mà đứa con út dành cho người mẹ từng dành cả tuổi trẻ để lo cho nó từng miếng ăn giấc ngủ sao? Tôi ngồi xuống chiếc giường xếp kêu cót két, cảm nhận cái lạnh của lòng người còn buốt giá hơn cả mùa đông ngoại kia. Sáng hôm sau, khi cả nhà thằng Thành còn đang ngủ say, tôi dậy sớm. Thói quen của một người làm ngành y là luôn tỉnh táo và kỷ luật. Tôi lấy trong túi áo ra một cuốn sổ tay nhỏ. Đây là cuốn sổ tôi ghi chép lại tất cả. Ngày nào tôi ăn gì, đứa nào nói câu gì tàn nhẫn, đứa nào đối xử với tôi ra sao. Tôi không ghi để oán hận, tôi ghi để thực hiện một bản tổng kết cuối cùng của cuộc đời mình. Trong lúc đang ngồi ghi chép dưới ánh đèn lờ mờ, tôi nghe tiếng con Hà nói chuyện điện thoại ở phòng ngoài. Giọng nó không hề che giấu sự khó chịu. Mẹ sang đây lại tốn thêm đủ thứ chi phí. Anh xem bảo anh Cường chia bớt tiền ăn uống thuốc thang cho mẹ đi. Em thấy mẹ dạo này hay quên lắm, mắt cứ lờ đờ, có khi sắp lẫn rồi. Hay là mình bàn với anh cả đưa mẹ vào viện dưỡng lão nào rẻ rẻ cho rảnh nợ. Chứ cứ chia ngày thế này em thấy mệt mỏi quá, đêm nào cũng nghe tiếng bà đi lại lục đục làm em mất cả ngủ. Tiếng thằng Thành ậm ừ trả lời vợ. Để xem đã, đưa vào viện dưỡng lão thì tốn một khoản không nhỏ, để hết 15 ngày này rồi anh bàn với anh Cường xem sao. Tôi khép cuốn sổ lại, tay hơi run nhưng ánh mắt vẫn tinh anh lạ thường. Trí óc tôi vẫn còn rất minh mẫn, tôi nhớ rõ từng chi tiết của kế hoạch mà tôi đã chuẩn bị. Tôi chưa muốn rời đi ngay lúc này,
Tôi muốn ở lại để xem cái vở kịch chia ngày nuôi mẹ này sẽ đi đến đâu khi tôi bắt đầu tung ra những chiêu bài của một người quản lý hàng trăm y bác sĩ. Đến bữa trưa, tôi cố tình làm rơi bát cơm xuống sàn, tay chân giả vờ run rẩy như người mất cảm giác. Con Hà nhìn tôi với ánh mắt chán ghét tột độ, nó quát lên. Mẹ làm cái gì thế này? Đã bảo để đấy con làm mà mẹ cứ thích bày vẽ. Mẹ làm thế này thì ai hầu cho xuể cả ngày được. Anh Thành ơi, ra mà xem mẹ anh này, bà bắt đầu lú lẫn thật rồi. Tôi giả vờ ngơ ngác, ánh mắt vô hồn nhìn con dâu rồi hỏi bằng giọng run run đứt quãng. Cô là ai? Sao tôi lại ở đây? Cho tôi về bệnh viện ngay, tôi còn phải trực ca đêm ở khoa sản. Có sản phụ đang chờ tôi đỡ đẻ. Muộn rồi, muộn mất rồi. Thằng Thành từ trong phòng chạy ra, mắt trợn ngược vì kinh ngạc xen lẫn hoảng sợ. Mẹ nói cái gì thế? Con là Thành, con trai mẹ đây mà. Mẹ đừng có dọa con, mẹ lẫn thật rồi à? Tôi thấy trong mắt chúng lúc này không phải là sự lo lắng cho sức khỏe của mẹ, mà là sự hoảng sợ tột độ vì gánh nặng giờ đây đã tăng thêm gấp bội. Một người mẹ già đã mệt, một người mẹ già bị lẫn còn đáng sợ hơn nhiều đối với những kẻ chỉ biết tính toán thiệt hơn. Nhưng đó mới chỉ là phát súng mở màn cho kế hoạch của tôi. Các con muốn tính toán với mẹ thì mẹ sẽ cho các con thấy thế nào là đỉnh cao của việc điều trị những tâm hồn đã mục ruỗi bởi tham lam. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé kênh và chưa đăng ký, thì hãy bỏ chút thời gian đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Mất rồi, mất sạch rồi. Ai đã lấy chìa khóa tủ của tôi? Ai đã lấy cuốn sổ tiết kiệm 500 triệu đồng của tôi rồi? Tiếng gào thét của tôi vang lên, xé toạc bầu không khí yên tĩnh của buổi sáng sớm tại nhà thằng Thành. Tôi đứng giữa phòng khách, tóc tai rú rượi, cố ý làm cho rối bời, hai tay quờ quạng vào không trung như một người mù đang hoảng loạn tìm đường. Còn Hà từ trong phòng ngủ lao ra, váy ngủ còn chưa kịp chỉnh đốn, khuôn mặt nó biến dạng vì kinh ngạc, xen lẫn sự tham lam bừng tỉnh sau cơn ngáy ngủ. Nó lao đến chộp lấy vai tôi, giọng rít lên qua kẽ răng. Mẹ nói cái gì? Sổ tiết kiệm nào? 500 triệu đồng ở đâu ra mà mẹ bảo mất? Tôi giả vờ như không nghe thấy, đôi mắt trợn ngược nhìn vào hư vô, miệng làm nhảm những câu vô nghĩa. Cả trực đêm qua đông quá, nhiều sản phụ quá, tôi để cuốn sổ trong túi áo xanh, túi áo màu xanh nước biển đấy. 500 triệu đồng tiền thưởng của Bộ Y tế, tiền tôi chắt bóp bao năm để dành cho thằng Thành, thằng Cường. Ai lấy rồi? Có phải con dâu lấy không? Lúc này, thằng Thành cũng đã chạy ra. Nghe đến con số 500 triệu đồng, đôi mắt nó sáng rực lên như hai ngọn đèn pha. Sự mệt mỏi vì bị đánh thức sớm tan biến sạch sành xanh. Nó đẩy vợ ra, nhẹ nhàng dìu tôi ngồi xuống ghế, giọng điệu thay đổi 180 độ so với cái vẻ gắt gỏng hôm qua. Mẹ bình tĩnh lại đi, mẹ nhớ lại xem nào, cuốn sổ đó mẹ để ở đâu, màu gì, mẹ gửi ngân hàng nào, để con tìm cho, không ai lấy của mẹ đâu mà sợ. Tôi nhìn nó, một đứa con trai mà chỉ cần nghe thấy mùi tiền là lập tức trở nên hiếu thảo. Trái tim tôi nhói đau một nhịp, nhưng trí não tôi lại vô cùng tỉnh táo. Tôi biết con cá đã bắt đầu cắn câu. Nghe hộ sinh trưởng dạy tôi rằng muốn đón một đứa trẻ bình an, người ta phải kiên nhẫn và tỉnh táo trong mọi tình huống. Và bây giờ tôi đang thực hiện một ca đỡ đẻ cho chính bản chất thật sự của các con mình. Tôi bắt đầu diễn kịch sâu hơn. Suốt cả ngày hôm đó, tôi lúc tỉnh lúc mê. Khi tỉnh, tôi đòi ăn yến, đòi uống sữa xịn. Khi mê, tôi lại làm nhảm về vị trí chiếc két sắt bí mật trong căn nhà cũ ở quê hoặc những con số mật mã mà tôi tạm thời không nhớ ra. Các bạn biết không, sự thay đổi của vợ chồng thằng Thành thật khiến người ta phải rùng mình. Còn Hà, đứa con dâu vốn chỉ muốn tống tôi ra đường múng 19 giờ tối hôm qua, giờ đây lại ân cần bưng lên cho tôi một bát cháo bào ngư nóng hổi. Nó còn dùng tay quạt cho nguội, giọng ngọt xớt như mía lùi. Mẹ ăn đi cho khỏe, có khỏe thì mẹ mới nhớ ra được cái sổ để đâu chứ. Mẹ cứ yên tâm ở đây với vợ chồng con, nhà này tuy chật nhưng tình cảm mẹ con mình thì rộng lớn lắm. Chẳng bù cho bên nhà chị Vi, chỉ được cái bề ngoài chứ, đối xử với mẹ chẳng ra gì. Tôi vừa húp cháo, vừa thầm nghĩ trong lòng.
Hóa ra, cái tình cảm rộng lớn của cô chỉ đáng giá 500 triệu đồng thôi sao? Nhưng cái hay nhất của vở kịch này chính là sự lan tỏa. Con Hà làm sao có thể giữ kín bí mật về một kho báu như vậy? Chỉ đến chiều tối, khi tôi đang nằm trong phòng kho mà giờ đây đã được nó trải thêm một tấm nệm mới thơm tho, tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại của thằng Thành vang lên liên hồi. Là thằng Cường gọi. Thằng con cả của tôi, một ông giáo viên lúc nào cũng ra giả về đạo đức, giờ đây lại đang gào vào điện thoại. Thành, chú không được giấu anh, mẹ có cuốn sổ tiết kiệm lớn như thế sao chú không báo cho anh một tiếng, chú định hưởng một mình à? Anh là con trưởng, mẹ có tài sản gì thì anh phải là người quản lý mới đúng đạo lý. Tiếng thằng Thành đáp trả cũng đanh thép không kém. Anh hay nhỉ, lúc mẹ khỏe, anh chia ngày chia giờ từng phút để đẩy mẹ đi. Giờ nghe thấy mẹ có tiền thì anh đòi quyền con trưởng. Mẹ đang ở nhà em, mẹ đang lẫn, em phải có trách nhiệm chăm sóc mẹ đến khi mẹ ổn định mới thôi. Anh cứ đợi đến đúng 15 ngày nữa rồi hãy nói chuyện đón mẹ. Cuộc tranh cãi giữa hai anh em chúng nó kéo dài hơn 1 tiếng đồng hồ qua điện thoại. Đứa nào cũng đưa ra những lý lẽ cao đẹp về lòng hiếu thảo, về nghĩa vụ và quyền lợi, nhưng thực chất là đang xâu xé một cái bóng của 500 triệu đồng mà tôi vừa vẽ ra. Tôi nằm trong bóng tối, lấy cuốn sổ tay nhỏ từ dưới gối ra, tôi ghi vào đó. Ngày thứ 2 ở nhà thằng Thành, giá của sự hiếu thảo là 500 triệu đồng. Các con đã bắt đầu cắn xé nhau vì những con số ảo. Tôi không dùng từ ngữ nào nặng nề, chỉ ghi lại sự thật như cách tôi ghi bệnh án ngày xưa. Đến sáng ngày thứ 3, một sự việc không ngờ đã xảy ra. Vợ chồng thằng Cường không đợi đến hết 15 ngày, chúng nó đánh xe ô tô đến tận cửa nhà thằng Thành vào lúc 9 giờ sáng. Con Ghi bước vào nhà với một giỏ hoa quả đắt tiền, mặt mày hớn hở. Mẹ ơi, con sang thăm mẹ đây. Đêm qua con nằm mơ thấy bố về, bố bảo mẹ đang nhớ con cháu bên nhà con lắm, nên con bảo anh Cường đưa mẹ về bên ấy luôn hôm nay cho mẹ vui. Dù sao bên nhà chú Thành cũng chật chội, mẹ ở đây làm sao mà hồi phục trí nhớ được. Con Hà lập tức chặn ngay cửa, hai đứa con dâu đứng giữa phòng khách, lườm nguýt nhau như hai con gà chọi. Chị Vi nói hay quá nhỉ, thỏa thuận chia ngày là do chính miệng chị đề xuất, bảng quy tắc còn dán lu lu ở cửa nhà chị kia kìa. Bây giờ mới được 3 ngày mà chị đã đòi đón mẹ, hay là chị nghe thấy mùi tiền nên mắt sáng lên rồi? Vi không vừa, vặc lại ngay. Cô nói cái gì? Tiền nong gì ở đây? Tôi thương mẹ thì tôi đón mẹ. Cô là cái đồ tham lam, đừng có suy bụng ta ra bụng người. Anh Cường, anh vào đưa mẹ ra xe đi. Thằng Cường bước vào, định nắm lấy tay tôi. Tôi giả vờ co rúm người lại, nụp sau lưng thằng Thành, miệng kêu lên. Bác sĩ ơi cứu tôi! Người lạ đột nhập vào khoa sản. Họ muốn cướp sổ tiết kiệm của bệnh viện. Bảo vệ đâu? Gọi bảo vệ ngay! Hành động của tôi khiến thằng Cường khựng lại. Nó nhìn tôi bằng ánh mắt vừa tức giận, vừa nghi ngờ. Còn thằng Thành thì đắc thắng. Anh thấy chưa? Mẹ sợ anh đến mức phát bệnh rồi đấy. Anh về đi, bao giờ đến đúng ngày 16 thì anh hãy sang. Mà tôi nói trước, từ giờ đến lúc đó, chi phí tẩm bổ cho mẹ là do tôi chịu hết. Sau này trừ vào tài sản của mẹ sau cũng được. Hai gia đình cãi nhau kịch liệt ngay trước mặt tôi. Chúng nó bắt đầu lui lại những chuyện từ năm 1998, năm 2005. Đứa nào cũng kể công mình đã đóng góp bao nhiêu cho gia đình, đứa nào cũng cho rằng mình thiệt thòi hơn. Những lời lẽ thô tục, những toan tính rẻ rúng cứ thế phơi bày ra trước đôi mắt ngây ngô của một bà già đang giả vờ lú lẫn. Tôi nhìn chúng mà thấy lòng nguội lạnh. Đây chính là những đứa trẻ mà tôi đã từng dùng bàn tay này đỡ chúng chào đời, từng nâng niu từng bước đi chập chững. Giờ đây, chúng đang dùng chính đôi bàn tay ấy để chỉ trỏ vào nhau vì một thứ vật chất phù du. Tôi quyết định đẩy vở kịch lên cao trào hơn. Tôi từ từ đứng dậy, nhìn vào chiếc vali vẫn đặt ở góc phòng, rồi nhìn sang thằng Cường, nói giọng tỉnh táo lạ thường nhưng đầy u uất. Cường à, con mang mẹ về đi.
Mẹ chợt nhớ ra chìa khóa chiếc két sắt bí mật ở căn nhà cũ mà mẹ vẫn giữ quyền sử dụng ấy. Mẹ lỡ để quên ở ngăn kéo bàn học của con rồi. Con về tìm xem có thấy không? Nếu không thấy thì hỏng hết. 500 triệu đồng đó sẽ bay mất theo làn khói đấy con ơi. Vừa nghe tôi nói thế, thằng Cường như vớ được vàng. Nó lao đến dìu tôi đi ngay lập tức, không thèm nhìn mặt thằng Thành một cái. Còn con Hà và thằng Thành thì tái mặt. Chúng nó định lao ra giữ tôi lại, nhưng tôi đã nhanh chân bước lên xe của thằng Cả. Chiếc xe lăn bánh, tôi để lại sau lưng tiếng hét của thằng Út và ánh mắt rực lửa của con dâu Út. Một cuộc chiến mới lại bắt đầu tại nhà thằng con Cả. Tôi biết ở đó tôi sẽ được đối xử như một bà hoàng, nhưng cũng ở đó tôi sẽ nhìn thấy tận cùng của sự bạc bẽo. Anh Cường này, ngày xưa anh học sư phạm, đúng là được nhà nước miễn học phí. Nhưng anh có nhớ suốt 4 năm đại học trên Hà Nội, ai là người đã trực đêm liên miên? Ai đã nhận thêm việc tắm bé, chăm người đẻ thuê để có tiền gửi cho anh ăn học, mua từ cái xe đạp đến bộ quần áo chỉnh tề để anh không thua kém bạn bè không? Tôi nói bâng quơ khi đang ngồi trên chiếc ghế bành giữa phòng khách nhà thằng Cường, ngay trước mặt 10 mấy đồng nghiệp và lãnh đạo nhà trường đang đến chúc mừng nó vừa nhận danh hiệu chiến sĩ thi đua. Cả phòng khách đang ồn ào, bỗng chốc im bặt như có một gáo nước lạnh tạt thẳng vào. Thằng Cường, đứa con trai cả, lúc nào cũng đóng bộ sơ mi trắng chỉnh tề, đạo mạo, bỗng chốc mặt chuyển từ đỏ sang tái, rồi lại sang xám ngoét như màu tro bếp. Nó lắp bắp, cố gượng một nụ cười khó coi. Mẹ lại nhớ chuyện cũ rồi. Các bác thông cảm, dạo này mẹ tôi tuổi cao, thi thoảng lại nhớ nhầm sang thời kỳ còn làm ở bệnh viện, nên hay nói chuyện ngày xưa. Tôi mỉm cười, một nụ cười thanh thản của một người đã từng đối mặt với hàng nghìn ca cấp cứu sinh tử. Tôi đứng dậy, chỉnh lại tà áo lụa, dõng dạc nói với vị hiệu trưởng đang ngơ ngác. Thưa ông, tôi là Tâm, nguyên nữ hộ sinh trưởng. Cả đời tôi đón những mầm non chào đời. Tôi hiểu thế nào là sự tận tâm và thế nào là sự giả dối. Con trai tôi, một nhà giáo, đã cùng vợ nó lập ra một bản quy tắc nuôi mẹ rất khoa học. Đúng 15 ngày mỗi tháng, không hơn không kém 1 phút. Các vị có tin được không? Chúng nó tính toán chi phí nuôi tôi chưa đầy 5 triệu đồng một tháng, nhưng lại đang sốt sắng đi tìm chiếc chìa khóa két sắt 500 triệu đồng mà tôi vô tình nhắc tới. Còn Vi, vợ nó, từ dưới bếp chạy lên, mặt hớt hải như cháy nhà. Nó định lao đến dìu tôi vào phòng, nhưng tôi khẽ lách người tránh đi. Tôi nhìn thẳng vào đám đồng nghiệp của thằng Cường, những người vốn vẫn luôn ngưỡng mộ gia đình văn hóa của nó. Các vị biết không, trong ngành y chúng tôi, một ca trực sai sót có thể trả giá bằng một mạng người. Còn trong giáo dục, một người thầy sống giả tạo sẽ tạo ra những thế hệ lệch lạc. Con trai tôi đang điều trị mẹ nó như một ca bệnh nan y cần được thanh lý nhanh chóng. Nó dọn cho tôi một góc ở phòng kho, cơm bưng nước rót, chỉ để mong tôi nhớ ra mật mã két sắt. Đó có phải là đạo đức của một người thầy không? Thằng Cường không còn giữ được vẻ đạo mạo nữa. Nó đập bàn đứng dậy, hơi thở dồn dập. Mẹ có thôi đi không? Mẹ muốn phá nát cái sự nghiệp mà con dày công gây dựng bấy lâu nay à? Con đã đưa mẹ về đây, cho mẹ ăn ngon mặc đẹp, mẹ còn muốn gì nữa? Tôi nhìn nó, ánh mắt bình thản. Mẹ muốn con sống thật. Ngày xưa, mẹ trực đêm ở bệnh viện để có tiền lo cho con từng bữa ăn, tiền lo lót để con có suất dạy ở trường điểm này. Mẹ chưa bao giờ tính toán với con dù chỉ 1 đồng. Giờ đây, con lại dùng chính cái mác giáo viên để tính toán từng ngày nuôi mẹ. Con có thấy nực cười không? Vị hiệu trưởng hắng giọng, nhìn thằng Cường một cách đầy thất vọng, rồi đứng dậy ra về. Cả đoàn người lục đục kéo đi, không ai nói với ai câu nào, nhưng tôi biết cái danh hiệu chiến sĩ thi đua của thằng Cường từ nay đã thành trò cười. Khi cánh cửa vừa đóng lại, con Vi lao đến gào lên. Bà già này, bà có biết là vì bà mà chúng tôi mất hết mặt mũi không? Cái sổ 500 triệu đồng đâu, bà đưa đây ngay rồi muốn đi đâu thì đi. Chúng tôi không chịu nổi bà nữa rồi. Thằng Cường cũng lao vào, lục lọi khắp đống hành lý của tôi.
mắt nó đỏ ngầu vì giận dữ. Tôi ngồi đó, nhìn chúng nó như nhìn những mầm bệnh đã di căn. Mật mã à? Tôi cười nhạt. Mật mã nằm ở căn nhà cũ ở quê, nhưng ta sẽ không đưa cho riêng đứa nào cả. Thằng Thành cũng đang trên đường sang đây rồi. Ta muốn hai anh em các anh thực hiện một ca trực cuối cùng. Tôi lấy ra một chiếc phong bì màu đỏ, dán kín. Trong này là địa chỉ và mật mã của chiếc két sắt tại ngân hàng. Ta sẽ chia đôi tờ giấy này ra, một nửa cho thằng Cường, một nửa cho thằng Thành. Chỉ khi nào hai anh em các anh thực sự đồng lòng nuôi mẹ tại căn nhà cũ ở quê, nơi mà ta vẫn có quyền sử dụng hợp pháp ấy, không chia ngày, không tị nạnh, đúng đủ 3 tháng liên tục, ta mới cho ghép hai mảnh giấy này lại để lấy tiền. Nếu trong 3 tháng đó có bất kỳ sự tị nạnh nào, mảnh giấy sẽ bị hủy. Đúng lúc đó, vợ chồng thằng Thành cũng vừa lao tới. Sự tham lam có một sức mạnh gắn kết kỳ lạ, biến những kẻ vừa mới chửi bới nhau thành những đồng minh tạm thời. Chúng nó nhìn chiếc phong bì đỏ như nhìn thấy kho báu. Được, bọn con đồng ý, mai bọn con sẽ dọn dẹp nhà cũ, đưa mẹ về đó ngay. Thằng Thành dõng dạc tuyên bố, mắt không rời khỏi mảnh giấy tôi vừa xé đôi. Tôi nhìn 4 đứa con, lòng thấy nhẹ nhõm. Chúng nó tưởng rằng chúng nó đang lừa được một bà già lú lẫn để lấy tiền. Nhưng chúng nó không biết rằng một người đã từng quản lý hàng nghìn ca trực như tôi luôn có phương án dự phòng cho mọi tình huống. Đêm đó, tôi nằm trong căn phòng sang trọng của đứa cháu nội đã được dọn sạch để nhường chỗ cho mình. Tôi nhìn lên trần nhà, tự nhủ. 3 tháng, đó là khoảng thời gian cuối cùng tôi cho chúng nó để học lại bài học làm người. Nếu sau 3 tháng, bản tính tham lam vẫn không thay đổi, tôi sẽ thực hiện bước tất toán cuối cùng, bước đi mà tôi đã chuẩn bị từ năm 2015 khi chồng tôi qua đời. Đúng 90 ngày, không thiếu 1 phút, không sai 1 giây. Các anh chị đã hoàn thành ca trực dài nhất cuộc đời mình rồi đấy. Bây giờ, mời cả nhà ngồi xuống, chúng ta làm thủ tục bàn giao lần cuối. Tôi ngồi trên chiếc sập gỗ giữa gian nhà cổ ở Hải Phòng, thong thả nhấp chén trà vừng ấm nóng. Khói trà bốc lên nhẹ nhẹ, che đi tia nhìn sắc lạnh của một người đàn bà đã dành 40 năm cuộc đời để đối mặt với những lằn ranh sinh tử trong phòng đẻ. Trước mặt tôi là 4 đứa con, gương mặt đứa nào cũng bơ phờ hốc hác vì 3 tháng qua phải gồng mình diễn vở kịch hiếu thảo trong căn nhà cũ này. Nhưng kìa, đôi mắt chúng đang rực lên thứ ánh sáng điên cuồng của sự tham lam. Thằng Cường và thằng Thành run rẩy lấy 2 nửa mảnh giấy trong túi áo ra. Hóa ra, chúng nó đã lén lút dán 2 mảnh giấy lại bằng băng dính ngay từ ngày đầu tiên tôi đưa cho chúng. Tôi thừa biết chứ, bản tính của những kẻ coi tiền hơn mạng thì làm sao có đủ kiên nhẫn mà chờ đợi. Nhưng suốt 3 tháng qua, dù đã có tờ giấy trong tay, chúng vẫn không thể làm gì được. Bởi vì trên mảnh giấy đó, tôi chỉ ghi một dãy số dài dằng dặc mà không hề có tên ngân hàng, không có địa chỉ chi nhánh, cũng chẳng có mật mã xác nhận cuối cùng. Chúng đã điên cuồng lùng sục khắp các ngân hàng trong thành phố suốt 3 tháng qua, nhưng không một nơi nào chấp nhận dãy số vô danh đó. Mẹ xem này, chúng con đã chăm sóc mẹ không thiếu một ngày tại căn nhà này, đúng như ý mẹ. Bây giờ 2 mảnh giấy đã liền lại, mẹ nói cho bọn con biết cái ngân hàng đó nằm ở đâu, mật mã để mở két là gì. Bọn con cần tiền để lo cho tương lai của các cháu, cũng là để có thêm điều kiện chăm lo cho mẹ sau này. Thằng Cường vừa nói vừa thở gấp, bàn tay cầm phấn giáo viên của nó giờ đây run lẩy bẩy như người lên cơn sốt rét. Tôi nhìn 2 mảnh giấy dán lệch lạc trên bàn, rồi nhìn vào những gương mặt đang biến dạng vì khao khát tiền bạc kia, lòng thấy một sự hà hê đến tột cùng. Tôi thong thả rút trong túi áo ra chiếc điện thoại, mở một đoạn ghi âm đã được lưu lại từ những ngày đầu tôi ở nhà thằng Út. Cứ giả vờ chăm cho bà ấy ăn ngon một tí, cho bà ấy uống thuốc đầy đủ để bà ấy tỉnh táo mà nhớ ra mật mã. Lấy được 500 triệu đồng rồi thì tống bà ấy vào viện dưỡng lão nào rẻ nhất đấy. Chia ngày nuôi thế này tôi phát điên mất rồi. Tiếng con Hà vang lên rõ mồn một từng chữ. Tiếp theo là tiếng thằng Thành. Thì em cứ nhịn đi, đợi lấy được tiền, anh sẽ bán cái nhà cũ của bà ấy luôn. Đất ở đấy giờ đang lên giá, tính ra cũng phải được vài tỷ đồng nữa chứ chẳng chơi.
cả 4 đứa chết chân tại chỗ. Không gian căn nhà cũ vốn im lìm, nay bỗng trở nên ngột ngạt, nóng hầm hập như một lò nung. Chúng nhìn nhau, rồi nhìn tôi với vẻ mặt tái dại, đôi môi run rẩy không thốt nên lời. Tôi tắt điện thoại, giọng điệu đanh thép của một nữ hộ sinh trưởng, từng chỉ huy hàng vạn ca trực hồi sinh trở lại. Các anh chị tưởng tôi già rồi lú lẫn thật sao? 3 tháng qua, mỗi bữa cơm các anh chị nấu cho tôi, mỗi lần các anh chị giả vờ xoa bóp tay chân cho tôi đều theo dõi diễn biến tâm lý như theo dõi một ca lâm sàng nguy kịch. Và kết quả tổng kết hồ sơ bệnh án của các anh chị là một sự mục nát không thể cứu chữa. Tôi đứng dậy, lấy ra một tập hồ sơ có dấu đỏ từ trong túi xách. Thứ nhất, số tiền 500 triệu đồng đó là có thật, nhưng nó đã được tôi dùng để thanh toán trọn gói một dịch vụ chăm sóc đặc biệt tại trung tâm dưỡng lão cao cấp từ 2 năm trước rồi. Dãy số trên mảnh giấy mà các anh chị giành giật thực chất chỉ là mã số hợp đồng dịch vụ dưỡng lão của tôi mà thôi. Thứ hai, căn nhà cổ này cùng mảnh đất rộng 2.000 m² phía sau, tôi đã ký văn bản hiến tặng cho Hội Chữ Thập Đỏ thành phố để làm trạm xá từ 6 tháng trước. Các anh chị được ở đây 3 tháng qua là vì tôi đã kèm theo điều khoản pháp lý, tôi giữ quyền sử dụng và cư ngụ tại căn nhà này cho đến lúc nhắm mắt xuôi tay. Các anh chị đang đứng trên đất đã thuộc về nhà nước, không phải đất của tôi, và chắc chắn không có 1 m² nào dành cho những đứa con bất hiếu. Còn vì gào lên, âm thanh chói tai như tiếng kim loại rít trên mặt kính. Bà là đồ lừa đảo, bà hành hạ chúng tôi 3 tháng trời, bắt chúng tôi phục dịch như nô lệ trong cái xó xỉnh này. Cuối cùng bà cho chúng tôi ăn bánh vẽ à? Bà có biết 3 tháng qua tôi đã phải bỏ bao nhiêu công việc để về đây hầu hạ bà không? Tôi bật cười, tiếng cười không hề có chút hơi ấm. Lừa đảo sao? Các anh chị chia ngày nuôi mẹ như chia ca trực, tính toán từng đồng tiền ăn chưa đầy 5 triệu đồng một tháng với người đã mang nặng đẻ đau ra mình. Các anh chị mới là những kẻ lừa đảo tình thâm tồi tệ nhất mà tôi từng gặp trong đời. Tôi đã dành cả tuổi thanh xuân để đón các anh chị chào đời bằng đôi bàn tay này, nhưng giờ đây, chính đôi bàn tay này sẽ đóng lại cánh cửa của sự tham lam mà các anh chị đang theo đuổi. Đúng lúc đó, một chiếc xe con sang trọng dừng trước cửa. Vinh bước xuống xe. Vinh không phải là học trò dạy chữ, cậu ấy là đứa trẻ năm xưa bị mẹ bỏ rơi ngay tại phòng đẻ mà chính tay tôi đã chăm sóc, sau đó cậu ấy được một gia đình tử tế nhận nuôi. Giờ đây, Vinh là một luật sư danh tiếng và cũng là người đã giúp tôi làm toàn bộ thủ tục pháp lý để hiến tặng tài sản. Thưa cô Tâm, mọi thủ tục đã xong, xe của trung tâm dưỡng lão đang đợi cô ở đầu ngõ. Các nhân viên y tế đã sẵn sàng để đón cô về nơi ở mới, nơi mà cô đã dùng số tiền tiết kiệm cả đời để chuẩn bị cho mình. Vinh nói, giọng đầy kính trọng và yêu thương. Tôi nhìn hai đứa con trai đang đứng chết lặng như những cái xác không hồn, rồi nhìn hai đứa con dâu bắt đầu lao vào xỉa xói, chửi rủa nhau vì công cốc. Thằng Cường định lao đến giằng lấy túi xách của tôi, nhưng Vinh đã kịp thời chặn lại bằng một cái nhìn uy nghiêm. Anh Cường, tôi nhắc lại một lần cuối, căn nhà này đã thuộc sở hữu của Hội Chữ Thập Đỏ, cô Tâm có quyền sử dụng, nhưng các anh thì không. Nếu anh còn có hành động xúc phạm hay xâm phạm thân thể cô Tâm, tôi sẽ đưa toàn bộ bằng chứng về việc các anh ngược đãi người già ra tòa. Lúc đó, cái danh dự giáo viên của anh sẽ không còn một mảnh vụn nào đâu. Tôi bước ra cửa, không một lần ngoảnh lại nhìn căn nhà nơi tôi đã từng mơ về một mái ấm sum vầy lúc tuổi già. Cường, Thành, các anh có học thức nhưng lại thiếu đi cái tâm làm người tối thiểu. Các anh tính ngày nuôi mẹ thì đời sẽ tính ngày báo ứng với các anh. Luật nhân quả trong ngành y hay trong cuộc đời này đều chính xác đến từng nhịp tim, không bao giờ sai lệch đâu. Chiếc xe lăn bánh, để lại sau lưng những tiếng gào thét, những sự hụt hẫng cay đắng của những kẻ vừa bị tước đi miếng mồi ảo ảnh. Tôi dựa lưng vào ghế, thở phào nhẹ nhõm. Cuộc đời tôi từ giây phút này mới thực sự bắt đầu. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.